Chào mọi người nha. Thì hiện tại mình đang có mặt ở cái chùa An Bảo Tự. Lộn, Bảo An Tự. Đây là cô ba cũng người là trông coi ở đây. Thì con thì cũng từ Sài Gòn về, cũng muốn giới thiệu đến mọi người biết về cái nền đạo Phật giáo Hòa Hảo của mình, cũng như cái ngôi chùa của mình đó cô ba. Thì cô ba có thể nói sơ về cái Phật giáo cũng như cái thờ cúng mình nó có khác gì với đạo Phật không? Tại vì đôi khi ở Sài Gòn á, người ta cũng nói đạo Phật giáo là đạo gì cũng không biết như nào. Đôi khi cũng có những người bạn về đây chơi, cái thấy hình của thầy mình nè, thì hỏi là ai. Nhờ cô ba là giới thiệu đến cũng như là mọi người biết hơn, rõ hơn về cái đạo của mình cũng như cái ngôi chùa này. Rồi, cảm ơn cô ba. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Đại chúng đức thầy. Kính thưa quý vị, cũng như hôm nay thì đây là cái ngôi chùa Bảo An Tự và cũng là cái ngôi chùa của đạo Phật giáo Hòa Hảo. Thì ở đây đức giáo chủ hai bên là chân dung của đức thầy, tức là đức Quỳnh giáo chủ, ngài là một vị giáo chủ để khai sáng đạo Phật giáo Hòa Hảo. Và ở đây thì là đạo Thường Tý, chúng ta đã tạo dựng ngôi chùa để cho tất cả tín đồ ở trong thôn xã đến đây để mà chiêm bái trong những ngày sắp vọng. Thì cái tôn chỉ của đạo Phật giáo Hòa Hảo thì đức thầy dạy chúng ta là có hai thờ cúng lại, và cũng như đức thầy tượng trưng là cư sĩ tại gia, nhưng mà cũng có chùa để cho toàn thể tín đồ cũng có đến để chiêm bái. Thì ngôi chùa thì có tượng trưng cho ngôi Tam Bảo, mà ở đây thì đức thầy dạy là ngôi Tam Bảo cái thời trần đỏ tạo làm chim cốt cái hình, thì đức thầy tượng trưng cho cái đạo vô vi là thờ trần đỏ, tức là trần già đó, chứ không có thờ tượng cốt. Và trong cái tôn chỉ của đức thầy dạy đó thì người tín đồ Phật giáo Hòa Hảo mình có hai thờ cúng lại, mà đức thầy đã dạy là sớm chiều bình đẳng trái lơi, thường hành như vậy nhớ lời đừng sai, hoặc là sớm với chiều gắn chí nguyện cầu thì sẽ được chuyên được kế. Thì người tín đồ Phật giáo Hòa Hảo là cư sĩ tại gia, cho nên vừa làm vừa ăn vừa tu, chứ không có phải như các vị bên Phật giáo thống nhất là xuất gia. Thì vô chùa thì cũng có đàn a thí chủ, còn ở đây thì đồng đạo chúng ta cũng là tại gia cư sĩ, cho nên vừa làm trong cuộc sống rồi sinh hoạt hàng ngày, và có chút tiền thì cũng làm từ thiện để mà ủng hộ cho những người nghèo ở trong thôn xóm, hoặc là chia sẻ với những người các nơi gặp những điều cũng khó. Nên vì vậy mà đức thầy rất là tóm gọn về cái sự nghi thức cúng lại đó. Thì người tín đồ Phật giáo Hòa Hảo chỉ có hai thờ cúng, mà cái bài nguyện đó thì đức thầy có dạy trong tôn chỉ hành đạo đó. Thì cũng như người tín đồ Phật giáo Hòa Hảo thì thờ chỉ có ba ngôi, một là ngôi Tam Bảo và ngôi Cửu Quyền, còn sau cùng là ở trước sân trà thì trước sân nhà hoặc là trước sân chùa thì có cái bằng thông thiên. Thì ở đây là tượng trưng cho là đạo Phật, đạo tiên và đạo thánh. Thay vì cái ngôi thờ của Quyền Thất Tổ là mình tượng trưng cho là nhân đạo, là thánh đạo đó, còn ngôi thờ Tam Bảo thì tượng trưng cho Phật đạo, còn cái ngôi thờ bằng thông thiên thì tượng trưng cho tiên đạo. Thì có thầy dạy là Phật thánh tiên đông độ bước sang thì năm điều khi đẳng cấp. Thì hôm nay cũng sơ lược vài nét về cái tôn giáo của Phật giáo Hòa Hảo cho quý vị cũng âm tường. Đến đây cũng xin Dạ, cho con hỏi vài câu. Dạ, cho con hỏi vài câu, có nghĩa là bên tôn chỉ hành đạo của cái hành bên đạo mình đó để tu á, là ba thờ cúng lại, chứ có hành thêm những cái pháp môn gì không cô ha? Dạ thì Nam mô A Di Đà Phật, đức thầy cũng dạy là môn tịnh độ, cũng như là người tín đồ Phật giáo Hòa Hảo đó, thì trong hai thờ cúng lại khi cúng xong thì mình ngồi niệm Phật. Và đức thầy dạy là Nam mô A Di Đà Phật 6 chữ, đi đứng nằm ngồi ráng niệm chớ quên, không đợi gì thời khắc. Nhưng mà trong cái thời mình cúng xong đó thì đức thầy dạy mình muốn niệm Phật cũng được, thì mình ngồi niệm Phật, mình niệm bài Nam mô Tây phương Cực Lạc, thế giới tam thập lục vạn ức, cái thập giết dạng của thiên ngũ bá, đồng danh đồng hiện, đại từ đại bi, phổ độ chúng sanh A Di Đà Phật. Hay là mình niệm Nam mô A Di Đà Phật thì đức thầy dạy là Nam mô A Di Đà Phật 6 chữ, đi đứng nằm ngồi ráng niệm chớ quên, không đợi gì thời khắc. Thì cái đó là trong thời khóa thì mình niệm Phật ở trong cái thời khóa thì có giới hạn. Còn khi mà mình xả ra thì hàng ngày đức thầy dạy mình phải luôn luôn phải nhớ câu lục tự là 6 chữ Di Đà, đi đứng nằm ngồi. Đức thầy dạy là môn tịnh độ là phương cứu cánh, ráng phụng hành để của Phật xưa. Thì môn tịnh độ tức là mình thì hành theo cái pháp môn tịnh độ mà niệm Phật đồng danh của Đức Phật A Di Đà, cầu giảng sanh về cái giấc cực lạc của Ngài. Vậy đạo mình với đạo Phật giáo về thống nhất á, nó có điểm gì khác nhau nhiều không cô ba? Ở đây thì đạo Phật giáo Hòa Hảo
thì Đức Thầy cũng có thể hiện là Đức Thầy cũng xác nhận là Đức Thầy là đạo vô vi của Phật Ân Cần nối theo chí Thích Ca ngày trước. Nhưng mà hôm nay thì cũng như là cái đạo Phật là trải qua mấy ngàn năm mà, cho nên từ cái chân truyền đó nó không có đúng theo cái chân lý của Đức Phật ngày xưa. Thế nên hôm nay Đức Giáo Chủ xuống mở đạo Phật giáo Hòa Hảo để chăm tăng và quy nguyên Phật pháp. Cho nên Đức Thầy dạy cái môn hành đạo rất là thực tế với dân gian ở đây là mình chỉ tu là cư sĩ tại gia, vừa làm vừa sống và trong cái cuộc sống rồi có tiền để mà bố thí giúp đỡ cho những người mà có gặp hoàn cảnh khó khăn này kia đó, cũng như là từ thiện. Thay vì bây giờ là đạo Phật giáo Hòa Hảo thì những cái bệnh viện hoặc là làm từ thiện rồi này kia, cầu đường rồi này kia là Phật giáo Hòa Hảo, là còn tín đồ Phật giáo Hòa Hảo là làm những việc từ thiện nó rất là mạnh. Và với câu hỏi cuối con muốn hỏi cô ba cái là tại vì nãy cô ba cũng có nói á, ngôi Tam Bảo ấy thờ tràng đỏ vậy đó, tạo cốt đồng đó, thì có nghĩa là không có thờ về những cái tượng, những hình ảnh này kia đồ. Thì đôi khi con đi thấy á, con thấy cũng một số chùa hay một số nơi vẫn có thờ hình cốt, hình tượng này kia, thì nó như thế nào nó khác? Cái đó thì cũng như là ở bên Phật giáo Thống Nhất á, thì người ta tượng trưng cho những cái bức tượng rồi kia, hình ảnh đó để mà có chỗ tôn nghiêm là để chiêm bái, cũng như tưởng tượng như là Đức Phật còn tại thế. Còn hôm nay á, thì Đức Thầy á, thì Đức Thầy ngài tượng trưng cho vô vi, ở lại cái tâm mình đó là không có thờ hình tượng. Tại vì bây giờ cũng như nhiều người ta cũng tạo ra những cái tượng đó để mà người ta có thể lợi dụng cái lòng tốt của Phật tử hoặc là này kia đó. Cho nên Đức Thầy chủ trương là không có thờ hình tượng mà chỉ thờ cái bức cần gà. Rồi cái phần gà này đó là nó tượng trưng cho là vô vi, mà trong đó nó phối hợp là Phật pháp tăng là đầy đủ trong đó hết á. Cho nên từ chỗ đó thì mình không có còn cái hình tướng bên ngoài mà trở lại cái vô vi. Là Đức Thầy mới trở lại cái tìm vô vi tánh đạo mới màu đó. Tất cả người nãy tại sao phải tìm kiếm cái công mới có. Dạ, ý của con là tại vì con thấy một số cái ngôi chùa á, hoặc là những nơi cũng là Phật giáo Hòa Hảo mình luôn, nhưng cũng vẫn thờ hình tượng, hình cốt nữa. Ý con hỏi là thì nếu là những cái chùa của Phật giáo Hòa Hảo mà có thờ hình tượng đó, thì cái đó là tại vì cái lúc trước đó, khi mà chưa có thành lập ban trị sự hoặc là chưa có thành lập vào trong cái tôn giáo Phật giáo Hòa Hảo đó, thì cái đó là cái hồi xưa chưa cổ rồi này kia đó thì vẫn còn thờ hình tượng. Nhưng mà bây giờ thì Phật giáo Hòa Hảo các ngôi chùa mà thường tí hiện giờ đó của ban trị sự thì hoàn toàn là thờ bức trần già. Tam Bảo thì thờ trần già chứ không còn thờ hình tượng nữa. Và cái đó thì cũng như là tại vì cái cũ trước còn đó, thì cho nên cũng giữ cái y nguyên cái đó trước để mà thờ lại. Chứ bây giờ bắt đầu thì thay vì là không có còn mà thờ hình tượng nữa mà phải thờ trần già, cũng là những ngôi chùa này đó. Dạ, con cảm ơn cô ba để hiểu biết hơn về cái đạo. Rồi con cảm ơn cô ba nha. Chúc cô ba nhiều sức khỏe, năm mới cũng giai đạt chính quả hơn. Rồi con cảm ơn cô ba. Thay mặt cho quý đồng đạo ở trong chùa này cũng chúc cho cháu một năm mới đầy an khang, an lạc và thân tâm thường an lạc, thì cũng tinh tấn tu hành và cũng tìm hiểu theo giáo lý của Đức Thầy để mà mình thực hiện đúng theo cái chân lý đó, và mình tu rất là dễ hành, dễ học và dễ tu mà có thể mau đạt đến cái mục đích giải thoát. Nam mô Di Đà Phật. Rồi con cảm ơn cô ba.
Đây được gọi là thập điện các bạn, nó tượng trưng cho là 12 cửa địa ngục, các tội lỗi này kia. Thì ai mang tội nào sẽ được hành những cái, khi mình khi chết rồi đọa địa ngục sẽ bị hành xác như vậy. Đây cốt để mình cũng trao tâm để mình tu hành. Ai thì không rành Phật giáo nhưng mà hãy tin một điều, đó là nhân quả, có làm thì có quả. Long Hiền giữ vẹn sớm chiều, xem kinh niệm Phật, miễn nhiều mặt ai. Có tiền công sớm lại cửa thiền, cầu kinh niệm Phật chờ ngày. Còn đây là danh sách những tấm lòng ủng hộ khá nhiều các bạn. Cũng như là nơi để những người ta nghỉ ngơi làm công quả ở đây. Cái hay của đạo Phật giáo Hòa Hảo này á, là mọi người đến đều làm công quả từ thiện và không có chút lợi hết. Ở đây ta nuôi cơm, ăn uống, tu hành ở đây luôn các bạn. Giống như một cái nhà chung chứ, ai cũng có thể đến tham quan được.